Bộ ảnh bìa của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã làm dậy sóng cộng đồng mạng vì sự ngọt ngào của họ. Có những bộ ảnh ra đời chỉ để đẹp, có những bộ ảnh được tạo nên để quảng bá, nhưng cũng có những bộ ảnh vượt ra khỏi giới hạn của một sản phẩm hình ảnh thông thường, trở thành một cảm xúc lan truyền, một câu chuyện không lời khiến hàng triệu người phải dừng lại, phải nhìn, phải suy nghĩ và phải rung động. Và bộ ảnh bìa của Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải chính là một hiện tượng như thế, không ổn ồ ngay từ đầu nhưng lại bùng nổ theo cách rất tự nhiên, giống như một cơn sóng âm thầm dâng lên rồi bất ngờ tràn qua tất cả, cuốn theo cảm xúc của người xem mà không cần bất kỳ lời giới thiệu nào. Khi những hình ảnh đầu tiên được hé lộ, cộng đồng mạng gần như lập tức rơi vào trạng thái không thể rời mắt, không phải vì bố cục quá phức tạp hay trang phục quá lộng lẫy, mà bởi vì giữa hai con người ấy tồn tại một thứ rất khó gọi tên, một thứ khiến người ta cảm thấy như đang nhìn thấy một câu chuyện thật sự chứ không phải là một buổi chụp hình được sắp đặt. Và chính sự thật đó đã trở thành yếu tố quyết định khiến bộ ảnh này lan truyền với tốc độ đáng kinh ngạc. Điều đầu tiên khiến người ta phải nhắc đến chính là ánh mắt, bởi ánh mắt trong bộ ảnh này không đơn thuần là một kỹ thuật diễn xuất mà giống như một dạng ngôn ngữ riêng, nơi Hứa Khải không nhìn vào ống kính mà gần như chỉ tập trung vào Đàm Tùng Vận. Ánh nhìn đó không quá mãnh liệt nhưng lại đủ sâu để khiến người đối diện không thể phớt lờ, còn cô thì không né tránh mà đáp lại bằng một ánh nhìn dịu dàng, có chút bối rối, có chút ấm áp. Như thể cô biết mình đang được chú ý nhưng lại không muốn phá vỡ khoảnh khắc đó, và chính sự trao đổi ánh mắt ấy đã tạo nên một sợi dây vô hình kết nối hai người, khiến bất kỳ ai nhìn vào cũng có cảm giác như mình đang chứng kiến một điều gì đó rất riêng tư. Không cần một cái ôm rõ ràng, không cần một cử chỉ quá thân mật, chỉ cần một khoảng cách rất gần, một sự nghiêng nhẹ về phía nhau, một cái chạm gần như chưa xảy ra, tất cả đã đủ để tạo nên cảm giác ngọt theo cách rất tinh tế, một loại ngọt ngào không ồn ào nhưng lại kéo dài rất lâu trong cảm nhận của người xem. Khi bộ ảnh chính thức được công bố đầy đủ, phản ứng của cộng đồng mạng gần như vượt khỏi dự đoán ban đầu. Những bình luận xuất hiện dày đặc với cùng một cảm xúc chung, bất ngờ và rung động. Nhiều người thậm chí thừa nhận rằng họ không phải fan của bất kỳ ai trong hai người nhưng vẫn bị cuốn vào sức hút của bộ ảnh này, bởi vì nó mang lại một cảm giác rất gần gũi, rất đời thường nhưng lại đẹp theo cách mà đời thường hiếm khi có được. Và chính sự cân bằng giữa thật và đẹp đó đã tạo nên hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ. Từ khóa liên quan nhanh chóng leo lên các bảng tìm kiếm. Các đoạn video cắt ghép phân tích từng khoảnh khắc được chia sẻ liên tục, fan bắt đầu soi từng chi tiết nhỏ như góc nghiêng đầu, khoảng cách giữa hai người, hay thậm chí là cách họ vô thức hướng về phía nhau trong những khoảnh khắc không nhìn vào máy ảnh. Và điều thú vị là càng phân tích, người ta lại càng cảm thấy bộ ảnh này không giống một sản phẩm được dàn dựng hoàn toàn, mà giống như một khoảnh khắc được ghi lại khi cảm xúc đang tồn tại thật sự. Hậu trường của buổi chụp càng khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn hơn, bởi trong những đoạn video được hé lộ, người ta thấy một Đàm Tùng Vận rất tự nhiên, cười nhiều, đôi khi quay đi vì ngại, và một Hứa Khải không cố gắng tạo dáng quá mức mà chủ yếu phản ứng theo cách rất thật với những gì đang diễn ra xung quanh. Có những khoảnh khắc cả hai cùng im lặng chỉ để giữ nguyên vị trí, ánh mắt vẫn chạm nhau lâu hơn bình thường, và chính những giây phút không hoàn hảo đó lại trở thành thứ khiến người xem cảm thấy chân thật nhất. Bởi vì khi con người không cố gắng hoàn hảo, họ thường để lộ ra những điều thật nhất của mình. Ekip phía sau đôi lúc cũng bật cười vì sự tự nhiên đó, như thể họ đang chứng kiến một điều gì đó vượt ngoài kế hoạch ban đầu. Và chính phản ứng của những người có mặt tại hiện trường càng khiến khán giả tin rằng cảm xúc trong bộ ảnh không chỉ nằm trên bề mặt. Một yếu tố quan trọng khác tạo nên sức hút của bộ ảnh chính là sự tương phản hài hòa giữa hai cá tính. Đàm Tùng Vận mang đến cảm giác nhẹ nhàng, ấm áp, có chút đáng yêu, trong khi Hứa Khải lại mang một vẻ điềm tĩnh, trưởng thành, không cần thể hiện quá nhiều nhưng vẫn đủ để tạo điểm tựa. Và khi hai yếu tố này đặt cạnh nhau, chúng không triệt tiêu mà ngược lại, bổ sung cho nhau một cách hoàn hảo, giống như hai mảnh ghép khác biệt, nhưng khi kết hợp lại tạo thành một tổng thể rất cân bằng. Chính sự cân bằng này khiến bộ ảnh không bị nghiêng về một phía, không quá ngọt đến mức giả tạo, cũng không quá lạnh lùng đến mức khó tiếp cận, mà giữ được một trạng thái trung gian rất dễ khiến người ta đồng cảm. Sự dậy sóng mà bộ ảnh tạo ra không chỉ nằm ở lượng tương tác hay mức độ lan truyền, mà còn nằm ở việc nó khơi gợi trí tưởng tượng của người xem. Rất nhiều người bắt đầu tự xây dựng câu chuyện của riêng mình xoay quanh hai nhân vật trong ảnh. Có người tưởng tượng đây là một cặp đôi đã yêu nhau từ lâu, có người lại nghĩ đây là khoảnh khắc trước khi họ thừa nhận tình cảm, và cũng có người chỉ đơn giản cảm nhận được một sự kết nối rất đặc biệt mà không cần đặt tên. Và chính việc mỗi người có thể nhìn thấy một câu chuyện khác nhau trong cùng một bộ ảnh đã khiến nó trở nên sống động hơn, kéo dài tuổi thọ cảm xúc của nó trên mạng xã hội lâu hơn rất nhiều so với những bộ ảnh thông thường. Ở một góc nhìn sâu hơn, bộ ảnh này còn cho thấy một điều quan trọng về sức mạnh của cảm xúc trong nghệ thuật, đó là khi cảm xúc đủ thật, nó có thể vượt qua mọi yếu tố kỹ thuật, không cần bối cảnh hoành tráng, không cần hiệu ứng phức tạp, chỉ cần hai con người với một sự kết nối đúng thời điểm, đúng cảm xúc, tất cả những thứ còn lại sẽ tự nhiên trở nên phù hợp. Và chính điều đó đã khiến bộ ảnh của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trở thành một ví dụ điển hình cho việc ít nhưng đủ, nơi mỗi chi tiết đều có lý do tồn tại và không có gì bị thừa. Sau tất cả,
Điều khiến người ta nhớ nhất về bộ ảnh này không phải là nó đẹp đến mức nào, mà là nó khiến người ta cảm thấy gì. Có người cảm thấy rung động, có người cảm thấy ấm áp, có người lại thấy một chút tiếc nuối vì không biết liệu cảm xúc đó có thật sự tồn tại ngoài khung hình hay không. Nhưng có lẽ chính sự không chắc chắn đó mới là điều giữ cho câu chuyện này luôn sống động, bởi vì khi mọi thứ chưa được giải thích hoàn toàn, trí tưởng tượng sẽ tiếp tục làm phần việc còn lại, và có lẽ đó cũng chính là lý do vì sao bộ ảnh này không chỉ dừng lại ở một khoảnh khắc đẹp mà trở thành một ký ức cảm xúc chung của rất nhiều người, một minh chứng rằng đôi khi chỉ cần hai ánh mắt gặp nhau đúng cách, cả thế giới cũng có thể dậy sóng. Và rồi, khi cơn dậy sóng tưởng chừng đã đạt đến đỉnh điểm, bộ ảnh của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại tiếp tục bước sang một giai đoạn khác, một giai đoạn mà cảm xúc không còn chỉ nằm ở những tấm hình tĩnh, mà lan rộng ra thành những cuộc thảo luận, những suy đoán, và thậm chí là những câu chuyện được chính khán giả viết tiếp theo cách của riêng họ. Người ta không còn đơn thuần xem ảnh, mà bắt đầu sống cùng bộ ảnh đó, tua đi tua lại từng khoảnh khắc, phóng to từng chi tiết và cố gắng tìm ra câu trả lời cho một câu hỏi tưởng chừng rất đơn giản nhưng lại khó lý giải. Điều mà họ cảm nhận được là do diễn xuất quá tốt, hay là một thứ cảm xúc thật sự đã vô tình lộ ra. Ở thời điểm đó, không khó để bắt gặp những bài phân tích dài trên mạng xã hội, nơi từng ánh mắt, từng khoảng cách, từng cử động nhỏ đều được giải mã, như thể đó là một ngôn ngữ bí mật. Có người nói rằng cách Hứa Khải nghiêng đầu khi nhìn Đàm Tùng Vận không giống một động tác tạo dáng, mà giống phản xạ tự nhiên khi một người thực sự chú ý đến người đối diện. Có người lại để ý rằng cô thường cười nhiều hơn khi đứng gần anh, và nụ cười đó không giống nụ cười đúng chuẩn máy ảnh, mà mang theo một chút ngại ngùng rất đời thường. Những chi tiết tưởng chừng nhỏ bé ấy, khi được đặt cạnh nhau, dần tạo thành một bức tranh cảm xúc lớn hơn, khiến người xem không thể không đặt câu hỏi, nếu tất cả chỉ là diễn, thì tại sao lại thật đến như vậy? Không dừng lại ở việc phân tích, cộng đồng mạng còn bắt đầu sáng tạo lại bộ ảnh theo vô số cách khác nhau. Những video ghép nhạc, những đoạn phim ngắn tưởng tượng câu chuyện phía sau, thậm chí là những bài viết dài xây dựng một mối quan hệ giả tưởng giữa hai người, tất cả đều góp phần kéo dài sức sống của bộ ảnh này. Điều thú vị là mỗi người lại nhìn thấy một phiên bản khác nhau của câu chuyện, có người thấy đây là khởi đầu của một tình yêu, có người lại cảm nhận nó như một khoảnh khắc trước chia xa, còn có người chỉ đơn giản xem đó là một ký ức đẹp không cần tiếp diễn. Và chính sự đa dạng trong cách cảm nhận ấy đã khiến bộ ảnh không bị đóng khung trong một ý nghĩa duy nhất, mà luôn mở ra những khả năng mới. Trong khi đó, truyền thông cũng bắt đầu chú ý nhiều hơn, không chỉ vì độ hot mà còn vì hiện tượng hiếm có mà bộ ảnh tạo ra. Nhiều bài viết đặt ra câu hỏi về công thức đằng sau sự thành công này, nhưng rồi lại phải thừa nhận rằng không có công thức nào thực sự tồn tại, bởi nếu có, thì đã có rất nhiều bộ ảnh khác làm được điều tương tự. Điều làm nên sự khác biệt ở đây không phải là kỹ thuật, mà là sự kết hợp đúng người, đúng thời điểm, và đúng cảm xúc, một sự trùng hợp mà không phải lúc nào cũng có thể lặp lại. Một điểm đáng chú ý khác là cách bộ ảnh này ảnh hưởng đến hình ảnh cá nhân của cả hai. Với Đàm Tùng Vận, cô vốn đã quen thuộc với hình ảnh nhẹ nhàng, gần gũi, nhưng bộ ảnh này lại làm nổi bật thêm một khía cạnh trưởng thành hơn trong cô, vẫn dịu dàng nhưng sâu sắc hơn, có chiều sâu hơn. Còn với Hứa Khải, anh vẫn giữ được vẻ điềm tĩnh vốn có, nhưng lại thể hiện rõ hơn sự ấm áp, một sự ấm áp không cần lời nói mà chỉ cần ánh nhìn cũng đủ truyền tải. Khi hai hình ảnh này kết hợp lại, chúng không chỉ bổ sung mà còn nâng tầm cho nhau, khiến mỗi người đều trở nên nổi bật hơn khi đứng cạnh đối phương. Thời gian trôi qua, sức nóng của bộ ảnh có thể không còn bùng nổ như những ngày đầu, nhưng điều đáng nói là cảm xúc mà nó để lại vẫn không hề mất đi. Người ta vẫn quay lại xem, vẫn chia sẻ lại, vẫn nhắc đến nó như một ví dụ điển hình cho một bộ ảnh có hồn. Và trong một thế giới mà mọi thứ thay đổi rất nhanh, nơi một xu hướng có thể xuất hiện rồi biến mất chỉ trong vài ngày, việc một bộ ảnh có thể tồn tại lâu hơn trong trí nhớ của công chúng đã là một điều không dễ dàng. Có lẽ, điều đặc biệt nhất của bộ ảnh này nằm ở chỗ nó không cố gắng trở thành một điều gì đó quá lớn lao, nó không tuyên bố về tình yêu, không kể một câu chuyện cụ thể, không đưa ra bất kỳ lời khẳng định nào, nhưng chính vì vậy, nó lại mở ra không gian để mỗi người tự cảm nhận theo cách của riêng mình. Và khi một tác phẩm có thể chạm đến nhiều người theo nhiều cách khác nhau, đó chính là lúc nó vượt qua ranh giới của một sản phẩm thông thường để trở thành một trải nghiệm cảm xúc. Nếu nhìn lại toàn bộ hành trình của bộ ảnh, từ khoảnh khắc đầu tiên được công bố đến lúc lan truyền mạnh mẽ, rồi dần lắng xuống nhưng vẫn được nhớ đến, có thể thấy rằng sức hút của nó không nằm ở một yếu tố đơn lẻ, mà là sự kết hợp của rất nhiều điều: ánh mắt, khoảng cách, ngôn ngữ cơ thể, sự tự nhiên, và trên hết là một thứ cảm xúc không thể định nghĩa rõ ràng. Và có lẽ chính sự không thể định nghĩa đó mới là điều khiến người ta muốn quay lại, muốn nhìn thêm một lần nữa, như thể hy vọng rằng lần này mình sẽ hiểu được điều gì đó mà trước đó đã bỏ lỡ. Cuối cùng, bộ ảnh bìa của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không chỉ là một khoảnh khắc đẹp được ghi lại, mà còn là một minh chứng cho sức mạnh của những điều giản dị, rằng đôi khi chỉ cần hai con người đứng đúng vị trí, nhìn nhau đúng cách và để cảm xúc diễn ra một cách tự nhiên cũng đủ để tạo nên một câu chuyện khiến cả cộng đồng phải dậy sóng. Và dù câu chuyện đó có thật hay không,
có tiếp tục hay dừng lại thì khoảnh khắc ấy vẫn sẽ ở đó, như một dấu ấn nhẹ nhàng nhưng khó quên trong lòng những người đã từng nhìn thấy nó.